Đây là con Asus X551C. Nó bị trắng màn hình. Bây giờ mình sẽ cắm điện vào để kiểm tra nhé. Bật nguồn. Đó, nó chỉ trắng màn hình như này thôi các bạn. Về lỗi này thì mình nghi 99,9% là lỗi màn hình. Không nhìn thấy một chữ gì hết, chỉ thấy trắng thôi. Nó chỉ sáng cái led ở trong cái màn hình. Chứ còn thực ra cái màn hình là nó bị hư rồi. Theo mình nghĩ thì nó như vậy. Cũng có thể nó lọc cáp màn hình, nhưng mà trường hợp đó rất ít. Thì trước tiên để thay màn hình thì chúng ta phải tháo máy tính ra. Và khi mà đã thay màn hình thì chúng ta nên kiểm tra lại cáp kết nối của màn hình với máy tính xem có bị bẩn không. Bởi vì nhiều người rất hay nói là mang máy đến sửa thì cứ nói là của em bị lọc cáp hay sao ấy. Thì bây giờ mình sẽ tháo ra và vệ sinh cáp rồi gắn lại thử xem có được không. Dòng laptop Asus X551C này thì cũng pin trong mọi người nhé, không phải pin ngoài, pin nằm bên trong. Các bạn để ý phía dưới này là có 3 cái cáp nhá. Một cái cáp của chuột, túc bát của chuột, một cái cáp của bàn phím và một cái cáp nguồn. Các bạn nên gỡ nó ra, không có giật lên là sẽ bị bẻ lẫy hoặc đứt dây. Con này không có pin nhá, pin đã bị tháo ra rồi, pin trong, pin bên dưới chữ Asus kìa. Nhưng mà chắc pin hỏng thì người ta bỏ ra rồi. Tiện thể thì mình làm vệ sinh luôn cho nó, bởi vì nó bụi lắm, con này thấy bụi lắm. Tiện thể thì mình lau luôn trên main này đi cho nó tốt. Cái đĩa CD kia đã bị gắn ốc chặt vào kia rồi, vừa nãy mình không biết, mình tưởng là nó cài lẫy, mình lôi ra nhưng không được. Các bạn lưu ý nhá, con này phải tháo như thế này thì mới tháo được ổ CD ra. Đây là cái cáp màn hình nhá. Giờ mình sẽ rút ra. Cái này chỉ cần rút thôi, không có lẫy gì hết, cứ thế là rút. Mình sẽ lấy một ít RB7 để mình vệ sinh. Cái này là cái chống rỉ nhá. Xong rồi mình sẽ cắm thử lại xem có được không. Bạn chà nhẹ, cẩn thận nhé. Nhẹ lâu lâu tí, chứ chà mạnh quá nó cong hết chân đấy thì lại mất công. Chân trên bên thì sửa rất là mệt, còn chân trên cáp thì lại phải mua mất bộ cáp 100-200 nghìn. Bạn chà nhẹ. Giờ mình sẽ cắm vào.
lại phải lắp cái cáp nguồn vào thì mới bật được nhá mọi người. Đấy, mình bật nguồn lên nhưng nó chỉ trắng thế thôi mọi người ạ. Tức là vẫn không được. Bây giờ mình sẽ tắt đi này. Đó, nó vẫn không được. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành tháo cái màn hình ra để vệ sinh cái cáp bên trong màn hình. Đây nha mẹ, mọi người. Cái cáp màn hình nó sẽ gắn vào bên sau cái màn hình đây. Bây giờ mình sẽ tháo nó ra và vệ sinh cái đầu này nữa, xem nó có được không. Con này là cũng thay màn hình một lần rồi nhá. Đây keo nham nhở ra đây, tức là có vết thay rồi. Mình lại xịt một ít RB7 vào để trà. Vẫn trắng màn hình, không được mọi người nhá, vẫn trắng. Con này thì màn hình chết hẳn rồi. Mình nghĩ nó chỉ còn cái led sáng thôi, chứ còn cái màn hình thì chết hết rồi. Bây giờ để khắc phục con này thì chúng ta phải thay một cái màn mới. Phải có màn mới để thay. Màn này thì pin của nó là pin 40 pin, led dày. Nó có một loại thường và một loại Full HD. Loại Full HD thì triệu mấy ấy. Đấy, nó chỉ sáng mỗi cái led chứ không có hình gì hết. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành thay cái màn cho nó. Đây là một cái màn mình mới mua về. Mình thấy bọc rất chắc chắn. Nói chung là về phần bọc hàng thì mình công nhận là họ bọc rất cẩn thận. Bây giờ mình sẽ mở ra lấy cái màn hình để thay. Đấy, bên trong có một lớp
chống sốc, một lớp ni lông nữa này. Đây cái gì đây? À chà, bên dưới họ lót một tấm meca nhá. Rất chắc chắn. Nhìn thì rất mới nhá mọi người. Đầy đủ tem bảo hành, nhãn mác luôn. Lên hình cho mọi người nhá. Nhưng nó có một vết sọc kìa. Mọi người để ý có thấy một vết sọc sọc dọc kìa. Mà có vẻ cũng hơi tối, màn hình hơi tối, hơi mờ và có một vết sọc. Thì con này thì mình sẽ phải đổi lại một cái màn khác. Nhưng hiện tại thì như thế này là đúng là đã được rồi. Nhưng cái màn này không được đẹp lắm.